Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi trùm cuối phe phản loạn tuyên bố đã bày xuống Thiên Lao Phong cấm, phạm vi 800 mẫu, đánh nhau ở đây không cần lo lắng chuyển ra bên ngoài làm quân sĩ bị thương, thì Tần Mục thở phào nhẹ nhõm, trên tay hắn bất ngờ xuất hiện một lá cờ, thanh âm bình thản vang lên. Như vậy, ta có thể yên tâm rồi. Nghe một lời này, Hòa thượng Vân Khuyết lắp bắp nói, yên tâm cái quái gì? Chúng ta ở bên trong phong cấm, bị chấn động sẽ mất mạng đầu tiên. Ngươi còn nhớ Thành Thiên Ba không? Trận đại chiến này tuyệt đối khủng bố hơn Thành Thiên Ba nhiều. Trong lúc đám người Thẩm Vạn Vân tái mét mặt, thì phe địch khi nhìn thấy lá cờ trên tay Tần Mục, ai nấy sắc mặt cũng đều thay đổi. Chỉ trong nháy mắt, 36 không quái nhân Thiên Ma giáo xuất hiện dưới cờ trong thành, toàn bộ dung cờ dịch chuyển quân đội Duyên Khang vào thành, sau đó thu cờ lại để lộ kho vũ khí và sát khí kinh người. Vừa xuất hiện, quân đội Duyên Khang đã bao vây đám phản quân, khí thế kinh thiên động địa, bị tập kích bất ngờ, chủng quân nữ quân Ly Tình cung cùng đệ tử các phái phản quân đều bị thiêu cháy, đội hình tan rã và mau chóng bị tiêu diệt. Chứng kiến một màn này, người đàn ông mang mặt nạ bằng đồng xanh run giọng thốt lên, hai con đường, hay cho một quốc sư Duyên Khang. Ở bên cạnh, Ly Tình cung chủ Cửu Điệp Y cũng lạnh lùng quát, khi nào thì Thiên Ma giáo nương nhờ triều đình rồi hả? Đường là thánh địa ma đạo chí cao, tại sao lại làm tay sai của triều đình? Lúc này đây, tâm tình bà ta bắt đầu rối loạn khi nhìn đệ tử của mình bị quân đội Duyên Khang diệt trừ. Chính tại khoảnh khắc phân tâm ấy, kiếm quang kề cổ, quốc sư Duyên Khang tấn công bất ngờ khiến bà ta không kịp trở tay. Lại nói, ngay khi cuộc chiến nổ ra, đám người Tần Mục và Thẩm Vạn Vân bất ngờ bị cờ lớn bao phủ. Quái nhân Thiên Ma giáo vung cờ dịch chuyển cả ngọn núi, bao gồm cả chiến trường của quốc sư, đi nơi khác. Sau đó, họ tiếp tục phun cờ đưa nhóm Thẩm Vạn Vân đến một ngọn núi an toàn khác. Lúc này, mấy người Vân Khuyết mới kinh hãi, nghi ngờ mình bị bắt cóc. Nên biết rằng, trước nay Thiên Ma giáo vô cùng thần bí, là thánh địa lớn nhất, môn phái lớn nhất ma đạo. Cho tới nay, thánh địa ma đạo này đều làm việc bí ẩn. Triều đình Duyên Khang đã từng không chỉ một lần điều tra thánh địa ma đạo này, nhưng từ đầu đến cuối đều không tra ra được bao nhiêu thứ có ích. Lần này, Thiên Ma giáo ra tay giúp đỡ quốc sư Duyên Khang, hơn nữa còn mang bọn họ rời khỏi nơi mấy người quốc sư Duyên Khang đang chiến đấu, hiện tại lại bắt bọn họ ra khỏi chiến trường, khẳng định là có âm mưu. Đang lo lắng thì bất ngờ, từng quái nhân bỏ đấu bổng xuống làm lễ đệ tử, dồn dập hướng về bọn họ khom người, trăm miệng một lời nói, thuộc hạ tham kiến giáo chủ thánh sư, tham kiến thánh nữ. Mấy người Thẩm Vạn Vân luống cuống tay chân, nhìn những cường giả Thiên Ma giáo khom người làm lễ đệ tử này, trong lòng thấp thỏm lo âu. Hòa thượng Vân Khuyết vội vã nhắm mắt lại, kêu lên, ta không thấy bất cứ một thứ gì, ta không nhìn thấy mặt các ngươi, đừng có thủ tiêu ta diệt khẩu. Nhưng vào lúc này, bên cạnh bọn họ vang lên một thanh âm quen thuộc, đứng lên đi, không cần đa lễ. Tạ giáo chủ thánh sư. Từng quái nhân kia đứng dậy, mà gương mặt mấy người Thẩm Vạn Vân lại kinh hãi, nhìn về phía người vừa nói chuyện kia, vứt bỏ dân đại khư đầu tiên tiến vào Thái học viện, tiến sĩ Thái học đầu tiên của Thái học viện Tần Mục, hắn là ma giáo chủ của Thiên Ma giáo. Sắc mặt Tần Mục ôn hòa, cười cợt với bọn họ. Thấy vậy, Việt Thanh Hồng run giọng hỏi, tiến sĩ là ma giáo chủ, vậy mà thánh nữ là ai? Tư Vân Hương hướng về phía nàng ngượng ngùng nở nụ cười. Việt Thanh Hồng sởn cả tóc gáy. Quốc tử giám Hàm Quang Điện của Thái học viện ta, Kiếm Tam Sinh, còn có quốc tử giám của Trận Nguyên Điện Trần Văn Đình. Thẩm Vạn Vân nhìn thấy đường chủ kiếm đường và đường chủ trận đường thì trong lòng có cảm giác nặng nề, hắn lẩm bẩm nói, tiêu rồi, chúng ta tiêu đời rồi. Ở bên cạnh, Hòa thượng Vân Khuyết giận dữ phun nước bọt nói, ngươi nhìn thấy hình dáng của bọn họ thì cũng đã xong đời rồi, còn nói ra tên của bọn họ làm gì? Hòa thượng ta đã nhắm mắt lại, giờ nghe được tên ngay cả ta cũng toi mạng rồi. Đường chủ kiếm đường liếc bốn người bọn họ một chút, nói, thánh giáo chủ, bọn họ đã nhìn thấy bộ mặt thật của chúng ta, có cần xử lý để khỏi gây họa về sau hay không? Nghe một lời này, Hòa thượng Vân Khuyết vội vã mở mắt nhìn về phía Tần Mục, cười làm lành nói, tiến sĩ, thánh giáo chủ, chúng ta là bạn học đấy, ngươi còn từng tác động vật lý với ta, ngươi quên rồi sao? Hồ ly tỷ tỷ, xem trên mức ta hiếu kính nhiều tiền như vậy, nói tốt dùm tiếng với chứ. Hồ Linh nghiêng đầu lắc lắc đuôi, biểu thị thương mà không giúp được gì. Tần Mục an ủi, Vân sĩ tử yên tâm, mấy vị cũng đều yên tâm, có ta đây, có ta đây. Nói rồi, hắn xoay đầu lại nhìn đường chủ kiếm đường, thanh âm bình thản vang lên, kiếm đường, dù sao thì bọn họ đều là bạn học ở Thái học viện, ngươi hỏi bọn họ một chút, có nguyện ý gia nhập thánh giáo hay không, nếu không muốn mà nói thì liền cho nằm lại ở địa phương non xanh nước biếc này đi thôi. Tần Mục lại xoay đầu lại an ủi, yên tâm, ta sẽ xử trí thỏa đáng mà. Hòa thượng Vân Khuyết sợ đến ướt cả quần, lông tóc dựng đứng, may là đỉnh đầu chọc lốc, bằng không tóc cũng sẽ dựng thẳng lên. Tần Mục lại quay lại nói, kiếm đường, sau đó lúc hành sự đừng làm ngay trước mặt ta. Vạn Vân, Thanh Hồng, các ngươi cũng yên tâm, chúng ta không phải là ma đạo hại người phóng hỏa vào nhà cướp của, cứ thả trái tim ở trong ngực, không có chuyện gì, xuất kiếm mau một chút để bọn họ ít đau đớn. Ta nghe được lời của ngươi rồi. Hòa thượng Vân Khuyết kêu lên, kiếm đường, đừng tới đây, ta đã là người của ma giáo, à không, là người của thánh giáo rồi. Việt Thanh Hồng và Thẩm Vạn Vân liếc mắt nhìn nhau, Việt Thanh Hồng thấp giọng nói, đại sư huynh, chúng ta nên làm thế nào? Thẩm Vạn Vân chần chờ một chút rồi đáp, lần này Thiên Ma giáo giúp đỡ quốc sư, nói rõ ma giáo cũng là người của triều đình, gia nhập Thiên Ma giáo cũng không sao, không gia nhập mà nói. Khóe mắt hắn run lên, không nói gì. Việt Thanh Hồng thở phào nhẹ nhõm, nàng cất giọng nói, gia nhập Thiên Ma giáo cũng không có cái gì, chúng ta gia nhập là được. Nàng lên tiếng, Lăng nô tự nhiên cũng không có gì để nói. Việt Thanh Hồng hấp háy mắt hướng về Tư Vân Hương nói, thánh nữ, nếu như chúng ta không gia nhập thánh giáo thì các ngươi nhất định sẽ không ra tay với chúng ta, có phải hay không? Tư Vân Hương cười nhẹ đáp, giáo chủ tâm địa thiện lương, vừa nãy chỉ đang đùa với các ngươi thôi. Hòa thượng Vân Khuyết thở phào một cái, hét lên, tiểu tăng liền biết là đang nói đùa, tiến sĩ, vừa nãy ngươi đang nói đùa có đúng không, tiến sĩ?
Tần Mục cười ha ha, hắn không nói gì khiến sắc mặt Vân Khuyết đen như đất. Hắn đi tới rìa vách núi quan sát quốc sư đang combat cực cháy với đám phản quân. Thấy thế, Việt Thanh Hồng nghi vấn hỏi, các ngươi không đi giúp một tay sao? Tần Mục tự tin đáp, không cần, quốc sư Duyên Khang có thể tự mình giải quyết. Thiên Thánh giáo chúng ta có thể giúp đỡ quốc sư, chính là tạo ra thời cơ để hắn ra tay. Lúc này đây, phe địch còn 7 người sống sót, toàn bộ bao vây quốc sư ở giữa. Tần Mục vừa quan sát trận chiến, vừa vận nguyên khí định mở Bích Tiêu Thiên Nhãn, nhưng hắn chợt nhận ra có người khác đang mượn mắt mình để nhìn. Sau khi suy đoán rằng Đồ Thiên Ma Vương đang ẩn trong cơ thể, Tần Mục quyết định không đánh rắn động cỏ và tận dụng tầm nhìn này để học hỏi. Chính vì thế, khoảnh khắc này, hắn có thể nhìn rõ kiếm pháp của quốc sư Duyên Khang và các đối thủ còn lại, bao gồm Cùng Phu Tử, Lý Tán Nhân, Điền Chân Quân, Tề Đại Hữu, Đạo Tuyển Chân Nhân, Thiền sư Chí Không và người mặt nạ đồng xanh. Bất ngờ, Tần Mục phát hiện người mặt nạ đồng xanh dùng Cửu Long Đế Vương công của Hoàng Thất, điều này cũng có nghĩa là ông ta là người trong Hoàng Thất. Hơn nữa, từ cảnh giới tu vi bộc phát ra thì chắc chắn là cao tầng bên trong cao tầng của Hoàng Thất. Tuy rằng sự tấn công của người đàn ông này cực kỳ bá đạo, thế nhưng quốc sư Duyên Khang lại cũng không hề lạnh lùng hạ sát thủ với hắn, không biết có phải là kiêng dè hay không. Người này rốt cuộc là ai? Trong lòng Tần Mục khiếp sợ không thôi. Đến đây thì cũng hết tập 66 Mộc Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.